Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 3 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc điều 3 tàu chiến áp sát eo biển Nhật Bản để dằn mặt. Trung Quốc biện hộ ra sao khi bị tố xâm phạm vùng trời Malaysia. Tổng thống Biden sẽ chất vấn Tổng thống Putin về hàng loạt vụ tấn công mạng. Nga tuyên bố theo dõi cuộc tập trận của Hải quân Mỹ và Ukraine. Chính phủ Đức giúp Đài Loan đàm phán mua vaccine với BioNTech. Trung Quốc có ca đầu tiên mắc cúm gia cầm H10N3. WHO bày tỏ lo ngại thêm dịch bệnh. Tất cả sẽ được cập nhật nhanh trong bản tin ngay sau đây. Bộ Quốc phòng Nhật Bản hôm 1 tháng 6 ra thông cáo cho biết, lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản đã phát hiện một hạm đội Hải quân Trung Quốc, gồm 3 chiến hạm là tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Thai 052D Thái Nguyên, khinh hạm Thai 054A Tương Đàm và tàu hậu cần Sao Hồ băng qua eo biển Osumi của Nhật để tiến vào Thái Bình Dương hôm thứ Hai, ngày 31 tháng 5. Ngay sau đó, Hoàn Cầu Thời báo, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc dẫn lời chuyên gia giấu tên cho biết, các tàu chiến của Trung Quốc đã có ít nhất 3 lần đi xuyên qua các eo biển của Nhật Bản trong năm nay. 2 lần trước, các chiến hạm Trung Quốc băng qua eo biển Tsushima và Miyako khiến Nhật Bản không khỏi quan ngại. Tờ Hoàn Cầu cho rằng chiến hạm của Trung Quốc đi qua eo biển Nhật Bản là để diễn tập trên vùng biển quốc tế. Tờ báo nhấn mạnh hoạt động tuần hành như vậy là theo thông lệ, nhưng cũng có thể xem là lời cảnh báo cứng rắn đến Tokyo. Trong lúc chính quyền của Thủ tướng Yoshihide Suga phản ứng gay gắt với Bắc Kinh về vấn đề nhóm đảo tranh chấp Senkaku, Đài Loan và các cuộc tập trận thường xuyên với phương Tây. Hôm thứ Bảy vừa qua, tàu sân bay trực thăng Ace của Nhật đã tham gia diễn tập 4 ngày với tàu USS Ronald Reagan của Mỹ ở phía tây đảo Okinawa. Song song đó, Nhật cũng tập trận chung với Mỹ, Pháp và Úc trên biển Hoa Đông, với mục đích chuẩn bị ứng phó và kiềm hãm sự trỗi dậy của Trung Quốc. Malaysia hôm 2 tháng 6 đã tố cáo quân đội Trung Quốc BLA điều 16 máy bay vận tải áp sát, thậm chí là xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia. Đáp lại, Trung Quốc bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng các máy bay quân sự chỉ thực hiện nhiệm vụ diễn tập thông thường, tuân thủ luật pháp quốc tế. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết, trong suốt quá trình diễn tập, không quân Trung Quốc tuân theo luật pháp quốc tế, không có chuyện xâm phạm không phận của bất kỳ nước nào. Trước đó, ngày 1 tháng 6, nhóm máy bay Trung Quốc được cho là tiến sát không phận Malaysia, chỉ cách bờ biển Sarawak của nước này khoảng 60 km. Trạm biên soát không lưu Malaysia đưa ra nhiều chỉ thị khi phát hiện hành vi đáng ngờ của phi đội Trung Quốc. Tuy nhiên, đã bị các phi công BLA phớt lờ. Sau đó, Không quân Hoàng gia Malaysia điều máy bay xuất kích từ căn cứ Labuan, phát hiện và theo dõi được 16 máy bay Trung Quốc, bao gồm máy bay vận tải hạng nặng IL-76 và Y-20. Tuy nhiên, báo South China Morning Post dẫn nguồn thạo tin từ BLA cho rằng chỉ có 2 máy bay vận tải được giao nhiệm vụ bay đến Biển Đông nhằm cung cấp các trang thiết bị cần thiết cho binh sĩ Trung Quốc đồn trú tại một căn cứ thuộc khu vực. Trung Quốc triển khai binh sĩ đồn trú tại nhiều hòn đảo ở Biển Đông và cần được trang bị thường xuyên. Sau khi nhiệm vụ vận chuyển hoàn thành, 2 máy bay Trung Quốc đã tiến hành bay huấn luyện, trích lời nguồn tin giấu tên cho biết. Trung Quốc nêu yêu sách chủ quyền đối với 80% Biển Đông thông qua cái gọi là đường chín đoạn phi pháp. Tham vọng của Bắc Kinh vẫn không dừng lại, dù vấp phải sự phản ứng gay gắt của các nước trong khu vực và trên thế giới. Liên minh Pakatan Harapan, viết tắt là BS, gồm 4 đảng đối lập của Malaysia, vào hôm 2 tháng 6 đã kêu gọi chính phủ đưa ra kế hoạch hành động rõ ràng. Sau khi các máy bay vận tải Trung Quốc bị phát hiện áp sát không phận và tạo ra mối đe dọa đối với chủ quyền của quốc gia Đông Nam Á. Trong một tuyên bố, Hội đồng An ninh của Liên minh BS nói rằng sự cố đã tạo ra mối đe dọa đối với an toàn hàng không, thách thức chủ quyền quốc gia. Liên minh đối lập còn kêu gọi Bộ trưởng Quốc phòng Ismail Sabri Yaakob trình bày các biện pháp ứng phó, cũng như vạch ra các yêu cầu cụ thể đối với quân đội Hoàng gia Malaysia để ngăn cản các vụ xâm phạm tương tự xảy ra trong tương lai. Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ xem xét các mối đe dọa an ninh mạng từ Nga và dự kiến thảo luận vấn đề này trong cuộc gặp thượng đỉnh với Tổng thống Vladimir Putin vào giữa tháng 6. Cụ thể, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki mới đây cho biết, Tổng thống Biden đã yêu cầu bản đánh giá chiến lược về các mối đe dọa của tấn công mạng bằng mã độc. Bà Psaki nói thêm, việc công ty chế biến thịt JBS USA của Mỹ vừa bị tấn công bằng mã độc sẽ được thảo luận trong cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Nga. Trong tuần này, công ty CBS đã báo cáo với Nhà Trắng rằng họ tin một tổ chức do Nga hậu thuẫn chính là thủ phạm cài mã độc. Đây cũng là vụ tấn công an ninh mạng thứ 3 với tính chất đặc biệt nghiêm trọng nhắm vào các công ty và tổ chức Mỹ mà ông Biden đang phải đối mặt kể từ khi nhậm chức. Thư ký báo chí Nhà Trắng cho biết, Tổng thống Biden chắc chắn nghĩ rằng Tổng thống Putin và chính phủ Nga nên đóng vai trò quyết định để ngăn cản và dừng lại các vụ tấn công mạng như vậy.
Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Nga dự kiến sẽ bắt đầu ở Geneva vào ngày 16 tháng 6. Quân đội Nga cho biết sẽ giám sát chặt chẽ cuộc tập trận chung mang tên Gió Biển sắp diễn ra giữa Hải quân Mỹ và Ukraine. Hơn nữa, Moscow sẵn sàng có động thái phản ứng nhanh khi cần thiết nhằm bảo vệ an ninh quốc gia, theo Bộ Quốc phòng Nga ngày 2 tháng 6 tuyên bố. Đồng thời, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenko cáo buộc những bên tổ chức cuộc tập trận Gió Biển đã chuyển vũ khí đến Ukraine, đặc biệt là đến vùng chiến sự Donbass. Gió Biển là cuộc tập trận thường niên ở Ukraine, bắt đầu từ năm 1997. Đợt diễn tập năm nay sẽ kéo dài đến hết ngày 21 tháng 7, với mục tiêu tăng cường khả năng hợp tác của các binh đoàn đa quốc gia. Hôm 2 tháng 6, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã đến London gặp gỡ Thủ tướng Boris Johnson nhằm thảo luận về các thách thức an ninh chung của châu Âu. Khi được hỏi nước Anh dự kiến đương đầu với Nga như thế nào để vừa hiệu quả không gây kích động Moscow, Thủ tướng Johnson cho biết, London sẽ tăng cường bảo vệ chính mình khỏi nguy cơ tấn công mạng hay bất kỳ mối đe dọa nào mà các thành viên NATO xác định cần phải đề phòng từ vùng biên giới phía đông. Ông Johnson cũng bày tỏ sự phản đối về vụ không tặc trắng trợn của Belarus, đồng thời kêu gọi các thành viên NATO chung tay lên án động thái này. Ngoài ra, Thủ tướng Anh nhấn mạnh, việc hợp sức cùng chống lại các mối nguy hiểm từ phương Đông chính là một phần trong tầm nhìn NATO giai đoạn 2030. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cũng nói, châu Âu sẽ tăng cường biện pháp trừng phạt Belarus sau vụ chặn máy bay hãng Ryanair. Trong khi đó, Nga đã lên tiếng bảo vệ đồng minh Belarus, cho rằng các nước châu Âu đang phản ứng thái quá. Chuyển sang một thông tin về vaccine. Liên quan đến cuộc khẩu chiến nảy lửa giữa Trung Quốc với Đài Loan về nguồn cung vaccine COVID-19, vào hôm 2 tháng 6, ông Thomas Ring, người có vai trò như đại sứ Đức tại Đài Loan, đăng lên Facebook cho biết, hãy tin rằng chính phủ Đức, đặc biệt là Bộ trưởng Kinh tế Liên bang Armas Air, đã luôn nỗ lực không ngừng để giúp Đài Loan giữ kết nối và hợp tác với hãng BioNTech. Nhưng ông Ring cũng lưu ý, việc ký kết hợp đồng phụ thuộc vào hai bên là Đài Loan và hãng Dược Đức. Tuần trước, người lãnh đạo cơ quan y tế Đài Loan Trần Thời Trung cho biết thương vụ vaccine với BioNTech gần như hoàn thành, nhưng đến phút chót lại không thể ký kết vì hãng Dược Đức đề nghị Đài Loan bỏ từ quốc gia khi nhắc đến hòn đảo trong tuyên bố chung giữa hai bên. Mặt khác, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cũng cáo buộc Trung Quốc nhúng tay can thiệp, ngăn chặn thương vụ với BioNTech. Bắc Kinh phản đối mạnh mẽ tuyên bố này, trong khi phía hãng Dược Đức từ chối nêu bình luận. Dù hiện tại Đài Loan khó mua được vaccine của hãng Dược Đức, nhưng quan chức ngoại giao Thomas Ring bày tỏ rằng, tôi hy vọng Đài Loan sẽ nhanh chóng có được đủ số lượng vaccine từ nhiều hãng khác nhau, bao gồm cả BioNTech. Lãnh đạo y tế Trần Thời Trung trong một cuộc họp báo mới đây đã cảm ơn sự giúp đỡ của chính phủ Đức đối với thương vụ vaccine. Trong khi chính quyền hòn đảo vẫn chưa hoàn toàn từ bỏ ý định mua vaccine BioNTech, nhà sáng lập Foxconn, tỷ phú Quách Đại Minh đã nộp đề xuất về việc bỏ tiền mua 5 triệu liều vaccine từ hãng Dược Đức, cung cấp đại trà cho người dân Đài Loan. Chuyển sang một thông tin khác, hôm 1 tháng 6, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc đã báo cáo người đầu tiên trên thế giới mắc cúm gia cầm chủng H10N3. Đó là một người đàn ông 41 tuổi ở tỉnh Giang Tô. Ngay sau đó, các chuyên gia y tế cảnh báo cần theo dõi sát sao ca bệnh này vì lo ngại nguy cơ bùng phát đại dịch cúm tiếp theo là hoàn toàn có thể xảy ra. Chuyên gia Raina McIntyre, người đứng đầu chương trình an toàn sinh học tại Đại học New South Wales của Úc cho biết, virus cúm gia cầm thường không truyền sang người nhưng vẫn tiềm ẩn mối nguy hiểm nếu kết hợp với các loại virus ở người. Nếu một người bị cảm cúm và sau đó lại mắc thêm virus từ gia cầm, hai loại virus có thể trao đổi chất liệu di truyền với nhau. Đó là mối lo ngại về đại dịch cúm thường xuất phát từ những quốc gia mà ở đó người dân và gia súc, gia cầm thường tiếp xúc với nhau, trích lời bà Raina chia sẻ. Trung Quốc nói rằng đối với ca bệnh ở Giang Tô, không có bằng chứng cho thấy chủng cúm H10N3 lây truyền từ người sang người. Hiện cơ quan y tế đang tiếp tục truy vết và giám sát mọi trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân. Virus cúm khác biệt với virus corona và WHO đang làm việc chặt chẽ với chính phủ Trung Quốc để giám sát tình trạng người bệnh ở Giang Tô. Người đàn ông này có triệu chứng sốt, sau đó nhập viện hôm 28 tháng 4. Đúng một tháng sau, CDC Trung Quốc phân tích gen virus trong mẫu bệnh phẩm, xác định đó là H10N3. Theo WHO, chủng H10N3 đã được phát hiện định kỳ trên gia cầm ở các chợ từ năm 2002, nhưng loại virus này không gây tử vong hay các triệu chứng bệnh nặng đối với gia cầm. Dù vậy, WHO cảnh báo, chỉ cần virus cúm gia cầm còn lưu hành trên động vật thì khả năng chúng biến đổi và lan truyền sang người không có gì đáng ngạc nhiên. Đó là lời nhắc nhở cho chúng ta rằng mối đe dọa đại dịch cúm tiếp theo vẫn luôn hiện hữu dai dẳng. Sau 13 ngày bốc cháy dữ dội, ngọn lửa trên tàu chở hàng MV Express Traveler Singapore cuối cùng cũng được dập tắt vào hôm 1 tháng 6.
Tuy nhiên, hậu quả vẫn còn rất nghiêm trọng đối với Sri Lanka. Đó là phần xác tàu nặng gần 32.000 tấn đang chìm xuống vùng biển ngoài khơi thành phố Colombo. Giới chức Sri Lanka đang bày tỏ lo ngại về một thảm họa lớn nếu 278 tấn dầu và 50 tấn khí đốt trong các thùng nhiên liệu của con tàu bị rò rỉ ra Ấn Độ Dương. Học giả hàng hải quốc tế Danguna Sekera cho biết chưa có dấu hiệu rò rỉ dầu, nhưng ông nhận định có thể phải sử dụng thợ lặn để bơm dầu ra ngoài an toàn. Giới chức Sri Lanka đã ban hành lệnh cấm đánh bắt cá trong suốt chiều dài 80 km dọc bờ biển, ảnh hưởng tới hoạt động của 5.600 thuyền cá của người dân. Hàng trăm binh lính đã được triển khai để dọn dẹp bờ biển. Theo các chuyên gia hàng hải, nhiều tấn hạt nhựa đã dạt vào bờ biển và các ngư trường của Sri Lanka, gây ra thảm họa môi trường lớn nhất của quốc gia này trong nhiều thập kỷ. Cơn bão Chowan tấn công miền Trung và Nam Philippines hôm 2 tháng 6 đã gây ra lũ lụt sạt lở, khiến ít nhất 3 người chết và hàng trăm dân làng phải sơ tán khẩn cấp. Cơ quan khí tượng Philippines cho biết bão đổ bộ vào tỉnh Masbate với sức gió 65 km/h, giật tới 90 km/h. Đến hôm nay ngày 3 tháng 6, dự báo cơn bão sẽ suy yếu khi hướng vào Biển Đông. Sau khi bão càn quét, hơn 2.600 người dân mất nhà cửa, hầu hết lo ngập lụt. Ít nhất 600 người đã phải sơ tán khẩn cấp, gây thêm lo ngại về lây nhiễm COVID-19 khi tình hình dịch bệnh vẫn nghiêm trọng ở Philippines. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.